Chào quý cô chú, tôi hỏi thiệt một câu. Dạo gần đây, có khi nào quý vị đang đi bình thường mà bỗng thấy chân mình yếu hẳn, bước không nổi? Hay sáng thức dậy, toàn thân cứng ngắc, đôi chân nặng như đeo chì, bước vài bước là tê rần chạy dọc từ bắp chân lên tới hông? Nếu quý cô chú từng trải qua những cảm giác đó, tôi muốn nói một điều rất quan trọng. Đó không phải dấu hiệu bình thường của tuổi già như nhiều người nghĩ đâu, mà là lời cảnh báo rất rõ ràng của cơ thể rằng cơ bắp đang bị suy yếu nhanh hơn quý vị tưởng. Và điều khiến tôi bất ngờ nhất khi tìm hiểu là phần lớn tình trạng yếu chân, tê tay, teo cơ sau tuổi 60 đều bắt nguồn từ đúng một nguyên nhân thầm lặng, nhưng 90% cô chú lại vô tình bỏ qua mỗi ngày. Tôi chia sẻ câu chuyện này vì trước đây tôi đã gặp rất nhiều cô chú ngoài 60-70 tuổi, cứ nghĩ già rồi thì vậy thôi. Nhưng sau khi họ thay đổi một việc rất nhỏ mỗi tối, cơ thể thay đổi rõ rệt. Chân đỡ tê, cơ bắp bớt nhão, sáng dậy ít cứng khớp hơn và đặc biệt là ngủ sâu giấc hơn. Tôi biết quý vị đang thắc mắc, cái việc nhỏ đó là gì mà lại có thể giúp cơ bắp phục hồi và giảm tê nhức nhanh đến vậy? Có hai lý do khiến quý vị nên nghe hết video này là bữa tối, cái bữa ăn tưởng nhẹ nhàng nhất, lại chính là thời điểm vàng để cơ thể tái tạo cơ bắp. Nếu ăn sai, cơ bắp sẽ yếu rất nhanh, nhưng nếu ăn đúng, nó lại trở thành liều thuốc tự nhiên giúp quý vị khỏe lên từng ngày. Và sau tuổi 60, khả năng hấp thụ dinh dưỡng giảm gần một nửa, nên chỉ cần sai một tí là sáng hôm sau cơ thể mệt liền. Tôi sẽ chỉ quý vị cách tối ưu bữa tối để cơ bắp phục hồi đúng cơ chế, ngủ sâu giấc hơn và giảm hẳn tình trạng tê buốt. Bây giờ, khi mình đã hiểu cơ thể đang gửi tín hiệu gì rồi, tôi xin mời quý cô chú bước vào phần quan trọng nhất. Bữa tối như thế nào mới đúng và đâu là công thức vàng giúp cơ bắp khỏe lên mỗi ngày sau tuổi 60? Tại sao có người hơn 70 tuổi vẫn đi lại nhanh nhẹn, chân cứng cáp, trong khi có người mới 60 đã đau mỏi triền miên? Khác biệt nằm ở đâu? Trong tuột bổ, trong tập thể dục, hay ở một điều mà chúng ta thường xem nhẹ mỗi ngày? Và câu trả lời nằm ngay trong bữa tối của mình. Nghe có vẻ lạ đúng không quý cô chú? Một bữa ăn quen thuộc, lặp đi lặp lại mỗi ngày, vậy mà lại giữ chìa khóa vàng giúp cơ bắp phục hồi, giảm tê buốt và cải thiện sức mạnh tay chân. Hôm nay, tôi kể quý vị nghe câu chuyện này thật dễ hiểu. Vì sao bữa tối lại quyết định sức mạnh cơ bắp của người sau 60? Nhiều cô chú nghĩ bữa tối chỉ cần ăn nhẹ cho dễ ngủ, nhưng thực ra buổi tối mới chính là thời điểm cơ thể mình sửa chữa và tái tạo mạnh nhất. Quý cô chú hãy tưởng tượng cơ thể như một ngôi nhà hoạt động suốt cả ngày, chống chọi mệt mỏi, di chuyển, tiêu hóa, suy nghĩ. Ban đêm khi ta ngủ, đó chính là lúc đội thợ sửa chữa của cơ thể bắt đầu làm việc. Hormone tăng trưởng tiết ra mạnh nhất, cơ bắp bị tổn thương trong ngày được kéo sợi lại, tế bào mới được tạo ra, hệ thần kinh được reset và thư giãn. Nhưng muốn sửa chữa thì phải có vật liệu. Nếu bữa tối nghèo nàn, thiếu chất, cơ thể không đủ nguyên liệu, thì ban đêm cơ bắp khó phục hồi và sáng dậy tay chân mới tê cứng, yếu đực, đi đứng khó khăn. Nhiều người ăn đủ 3 bữa nhưng cơ thể vẫn thiếu chất. Vì sao? Vì người sau 60 tuổi hấp thu kém hơn 40% so với người trẻ, đặc biệt là vào ban ngày. Chỉ có buổi tối khi hệ tiêu hóa thư giãn, cơ thể mới hấp thu trọn vẹn nhất. Bữa tối còn quyết định giấc ngủ và độ dẻo dai của cơ bắp. Có khi nào quý cô chú khó ngủ, ngủ chập chờn hay tỉnh giấc lúc 1-3 giờ sáng dậy đau mỏi nhiều hơn buổi tối? Đó là vì cơ thể thiếu nguyên liệu để tạo serotonin và melatonin, hai hormone giúp ngủ sâu. Một bữa tối đúng cách có đạm từ cá, chất béo tốt từ dầu ô liu, rau xanh, tinh bột lành mạnh sẽ giúp não bộ bắt đầu sản xuất các hormone này, giúp cô chú chìm vào giấc ngủ tự nhiên và sâu hơn. Mà ngủ sâu là nền tảng để giảm tê buốt, giảm đau nhức, phục hồi cơ bắp mạnh mẽ, thần kinh thư giãn. Bữa tối, bí quyết để hấp thu dinh dưỡng tốt hơn khi bước vào tuổi 60 cộng. Ít ai biết rằng, ban đêm chính là thời điểm cơ thể hấp thu protein, canxi, magie, vitamin nhóm B tốt nhất, vì năng lượng không bị phân tán cho các hoạt động khác. Nói đơn giản, buổi tối là lúc cơ thể học bài và bơm vật liệu nhiều nhất. Nếu bữa tối đủ chất, sáng dậy cô chú sẽ thấy rõ, chân bớt tê, cơ bớt yếu, người nhẹ nhàng hơn. Vậy đó quý cô chú,
bữa tối không chỉ là một bữa ăn đơn giản mà là một liều thuốc dinh dưỡng quyết định tốc độ suy giảm hay phục hồi của cơ bắp sau tuổi 60. Quý cô chú biết không, có lần tôi gặp một bác ngoài 65 tuổi. Bác than rằng sáng nào thức dậy, chân cũng cứng như gỗ. Leo cầu thang thì run, bàn tay tê đến mức cầm ly nước cũng thấy nặng. Điều đáng sợ nhất không phải là cơ mình yếu đi, mà là nó yếu đi từng chút một. Đến khi mình nhận ra thì đã mất 10-15% khối cơ mà không hề hay biết. Và đây là lý do vì sao. 1. Cơ bắp tự mất đi theo tuổi tác, mất nhanh hơn mình nghĩ. Sau 60 tuổi, cơ thể mình giống như chiếc máy cũ, hormone giảm, khả năng tổng hợp protein chậm lại, y khoa gọi là sarcopenia, teo cơ theo tuổi. Nói cho dễ hình dung, cơ thể xây cơ rất chậm, nhưng phá cơ thì lại rất nhanh. Khoa học cho thấy, sau 60 tuổi, nếu không vận động và ăn đủ đạm, cô chú có thể mất từ 1-2% khối cơ mỗi năm, và đến 70 tuổi, tốc độ này tăng gấp đôi. Mất cơ nghĩa là sức mạnh giảm, khớp gánh lực nhiều hơn và mình thấy đau nhức rõ rệt. 2. Tuần hoàn máu suy giảm, dây thần kinh yếu đi, gây tê bì. Khi mạch máu kém đàn hồi, lượng oxy và dưỡng chất tới tay chân bị chậm trễ. Hậu quả là dây thần kinh ngoại biên dễ bị tổn thương, chân tay tê rần, lạnh hoặc cứng vào buổi sáng. Bàn chân bước xuống giường thấy không có lực. Tôi từng gặp nhiều cô chú than sao sáng nào chân cũng chậm nửa nhịp, và khi kiểm tra thì đúng là tuần hoàn máu kém đóng vai trò rất lớn. Cơ bắp yếu có thể tập lại, nhưng nếu dây thần kinh ngoại biên yếu thì quá trình phục hồi sẽ rất lâu. Đây là lý do thứ ba cực kỳ quan trọng. 3. Ăn uống thiếu chất, đặc biệt là bữa tối sai cách. Nhiều cô chú ăn ít hơn nhu cầu thật sự của cơ thể, đặc biệt thiếu chất đạm, vitamin nhóm B, magie, kali, omega 3, canxi. Đây đều là nhiên liệu để cơ và thần kinh hoạt động. Thiếu thì tê bì, yếu cơ xảy ra liên tục. Và một sai lầm phổ biến là bỏ bữa tối vì sợ mập, hoặc chỉ ăn cháo trắng, mì gói, bánh ngọt. Toàn tinh bột tinh chế, không giúp phục hồi cơ mà còn làm đường huyết dao động, máu lưu thông kém. Thậm chí khi bỏ bữa tối, cơ thể phải lấy năng lượng từ chính khối cơ đang còn lại, teo cơ càng nhanh. Và 4. Bệnh nền và kiêng ăn quá mực. Cô chú nào bị tiểu đường, cao huyết áp, mỡ máu thường ăn kiêng rất cực, nhưng nhiều người kiêng luôn cả đạm và chất béo tốt, khiến cơ thể thiếu nguyên liệu xây cơ, thiếu chất nuôi dây thần kinh, sức khỏe đi xuống rất rõ. Và 5. Ít vận động, cơ bắp teo. Giống như nhân viên nghỉ làm lâu ngày sẽ yếu tay nghề, cơ bắp không nhận nhiệm vụ thì sẽ teo dần. Không cần tập nặng, chỉ cần vận động đúng cách mỗi ngày 10-15 phút là đủ để duy trì khối cơ. Tất cả những nguyên nhân này cộng lại, âm thầm lấy đi sức mạnh, sự linh hoạt và chất lượng cuộc sống của quý cô chú. Nhưng tin tôi đi, cơ thể mình có khả năng phục hồi rất tốt nếu được kích hoạt đúng cách. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ một bí quyết xây dựng bữa tối vàng và thực phẩm nên dùng giúp giảm tê bì, tăng tuần hoàn máu và cải thiện sức mạnh đôi chân rất rõ. Chỉ cần kiên trì vài ngày là cô chú sẽ cảm nhận được khác biệt. Quý cô chú biết không, có một điều mà tôi nhận ra sau nhiều năm làm việc với người lớn tuổi. Bữa tối, cái bữa mà mình hay xem nhẹ nhất, lại chính là mấu chốt quyết định cơ thể sáng hôm sau bước ra khỏi giường nhẹ nhàng hay nặng nề. Điều bất ngờ là không phải ăn nhiều hay ăn ít mới quan trọng, mà là ăn đúng cái cơ thể mình cần sau tuổi 60. Vì sao bữa tối lại quan trọng đến vậy? Cơ thể mình sau tuổi 60 không tổng hợp protein nhanh như trước, nên bữa tối chính là nguồn vật liệu cuối ngày để nuôi cơ bắp phục hồi khi ngủ. Khoa học gọi giai đoạn đó là quá trình sửa chữa cơ, phục hồi mô. Nếu bữa tối thiếu đạm hoặc ăn toàn tinh bột trắng, cơ thể không có nguyên liệu để sửa chữa, nên sáng dậy mới thấy cơ mềm, chân yếu, thậm chí tê rần. Bí quyết bữa tối chuẩn vàng tôi hay hướng dẫn cho bệnh nhân lớn tuổi. Tôi nói thật, bí quyết rất đơn giản, chỉ cần thay đổi một chút là cơ thể phản hồi rõ rệt liền. 1. Giảm tối đa dầu mỡ, tinh bột trắng. Những món như cơm trắng, bún, mì, cháo trắng, bánh ngọt lúc tối sẽ làm đường huyết dao động mạnh. Điều này khiến cô chú khó ngủ và cơ bắp không được phục hồi. Ưu tiên đạm chất lượng cao. Đây là linh hồn của bữa tối. Tôi thường khuyên
cá hồi, cá thu, cá ba sa, cá rô phi, dầu omega 3 chống viêm, thịt gà, bò, trứng, sữa ít béo hoặc không đường. Ngày trước tôi có một chú bệnh nhân 68 tuổi, tê chân suốt 3 tháng. Chỉ cần thay đổi sang bữa tối giàu đạm cộng rau xanh, sau 2 tuần, chú nói, sáng dậy đi bộ nhẹ thấy chân đỡ cứng hẳn. Rau xanh đậm màu, chất chống oxy hóa cứu cơ. Cải bó xôi, cải xoăn, bông cải xanh, mấy loại này giàu magie, canxi, kali, 3 dưỡng chất giúp cơ co giãn tốt, ít chuột rút, ít mỏi. Nhiều nghiên cứu cũng cho thấy người lớn tuổi ăn nhiều rau xanh đậm màu vào buổi tối sẽ cải thiện giấc ngủ sâu lẫn độ linh hoạt cơ bắp. Chất béo lành mạnh giúp thần kinh thư giãn. Quả bơ, hạnh nhân, ốc chó, dầu ô liu chứa nhiều magie, kẽm và chất chống viêm. Cô chú nào hay tê bị tay chân, ăn thêm một ít hạt hoặc bơ sẽ cảm nhận rõ độ mềm của cơ bắp. Tinh bột nguyên cám cho giấc ngủ sâu hơn. Gạo lứt, khoai lang, yến mạch giúp đường huyết ổn định, không gây nặng bụng. Bộ đôi hoàn hảo trước khi ngủ. Khoảng 30 phút trước khi ngủ, 1 ly sữa ấm ít béo hoặc không đường. Sữa có tryptophan giúp thư giãn thần kinh, ngủ sâu, sáng dậy không còn cảm giác rã rời. Tỷ lệ vàng cho bữa tối của người trên 60 tuổi. 40% đạm chất lượng cao, 35% rau xanh đậm màu, 15% tinh bột nguyên cám, 10% chất béo lành mạnh. Ăn trước khi ngủ 2 đến 3 tiếng để dạ dày làm việc nhẹ nhàng. Một ví dụ bữa tối đơn giản nhưng cực kỳ tốt. 100 đến 120 gram cá hồi áp chảo, 1 chén rau luộc, bông cải, cải bó xôi, cà rốt, 1 chén cơm gạo lứt hoặc 1 củ khoai lang nhỏ, vài hạt ốc chó hoặc hạnh nhân, tráng miệng, nửa trái bơ hoặc 1 trái chuối, và cuối cùng là ly sữa ấm. Những bệnh nhân của tôi duy trì bữa tối như vậy 2 đến 3 tuần là thấy khác ngay, ngủ sâu hơn, chân bớt mỏi, sáng dậy bước đi nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Quý cô chú và các anh chị thân mến, sau khi chúng ta đã cùng nhau đi qua bí mật của bữa tối khoa học, tôi tin nhiều người trong quý vị đã bắt đầu hình dung được vì sao chỉ cần ăn đúng là cơ thể mình đã thay đổi được rất nhiều rồi. Nhưng liệu chỉ một bữa tối là đủ để phục hồi cơ bắp yếu, giảm tê bì và giúp quý vị ngủ sâu hơn không? Đây chính là câu hỏi mà rất nhiều bệnh nhân lớn tuổi của tôi từng thắc mắc, và câu trả lời sẽ khiến quý vị bất ngờ lắm đó. Bữa tối chỉ là một nửa của bí quyết thôi. Nửa còn lại nằm ở những thói quen nhỏ nhưng mạnh mẽ mà hầu hết chúng ta đang vô tình bỏ qua. Điều gì đã thay đổi? Chỉ là những thói quen nhỏ làm trước khi ngủ nhưng lại mang hiệu quả nhân đôi so với chế độ ăn. Giờ thì mình bắt đầu từng thói quen nha quý cô chú. 1. Giãn cơ nhẹ trước khi ngủ, món quà 10 phút cho đôi chân. Quý cô chú biết không, không phải cứ tập mạnh mới tốt cho cơ đâu. Khoa học đã chứng minh rằng những động tác kéo giãn nhẹ nhàng 10-15 phút trước khi ngủ giúp tăng 25-30% lưu thông máu đến tay chân. Khi máu lưu thông tốt, cơ bắp được đưa dưỡng chất đầy đủ, dây thần kinh bớt chèn ép, giảm tê, giảm co rút ban đêm. Sáng dậy chân bớt cứng như thép. Một bài giảng đơn giản mà bệnh nhân của tôi thích nhất là ngồi trên ghế, duỗi thẳng chân, xoay cổ chân 10-15 vòng mỗi bên. Đứng dựa tường, kéo giãn bắp chân 20 giây. Nhìn thì đơn giản, nhưng hiệu quả thì rất đáng để quý vị thử đó. 2. Ngâm chân nước ấm, thần dược tự nhiên cho đôi chân mỏi. Đây là thói quen dân gian, nhưng lại được y học hiện đại xác nhận. Khi ngâm chân nước ấm 15 phút, mạch máu bàn chân giãn ra, máu toàn cơ thể lưu thông mạnh hơn, giảm lạnh chân, giảm tê buốt, thư giãn hệ thần kinh, dễ ngủ sâu. Nếu có thêm vài lát gừng hoặc muối biển, hiệu quả còn mạnh hơn vì gừng giúp tăng tuần hoàn máu ngoại biên. Nhiều cô chú bị tê bàn chân 3-4 năm liền, chỉ cần kiên trì ngâm chân mỗi đêm 2 tuần đã giảm rõ rồi đó quý vị. Thưa quý cô chú và các anh chị, để kết lại buổi chia sẻ hôm nay, tôi muốn nhắc lại thật ngắn gọn nhưng đủ đầy rằng, một bữa tối đúng cách và những thói quen sinh hoạt nhỏ nhưng đều đặn chính là chìa khóa vàng giúp cơ thể mình phục hồi mỗi đêm và khỏe mạnh hơn mỗi sáng. Khi quý vị biết cách bổ sung đạm chất lượng cao, thêm rau xanh, chọn tinh bột nguyên cám, rồi kết hợp cùng những thói quen nhẹ nhàng như giãn cơ trước khi ngủ, ngâm chân nước ấm,
đi ngủ đúng giờ và duy trì tâm lý thoải mái, cơ thể sẽ dần thay đổi theo hướng tích cực lắm đó. Cơ bắp được tái tạo tốt hơn, tuần hoàn máu lưu thông ổn hơn, thần kinh thư giãn hơn, và sáng dậy, quý vị sẽ cảm nhận rõ ràng đôi chân bớt nhẹ hơn, bớt tê bì, bớt nặng nề. Nếu những chia sẻ này mang lại giá trị cho quý cô chú, tôi rất mong quý vị ấn đăng ký kênh, bấm chuông thông báo và để lại một bình luận bên dưới để chúng ta còn tiếp tục đồng hành và học hỏi cùng nhau nhé. Tôi chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.